Phật khi cách đi xa, tu rồi phải được ở Di Đà gần nghe bên. Chưa tu như thể kênh kênh, tu rồi thì phải như chim mưa phùng hoàng. Chưa tu còn thôi bao tàn, tu rồi phải trở nên hàng hiền nhân. Chưa tu hai tánh dần hờn, tu rồi thì phải phán nhân trong lòng. Chưa tu như thể mũi mồng, tu rồi thì phải như tầm nhà nghi tơ. Chưa tu quán cha thù nhớ, tu rồi thì phải như là quan nghi công. Chưa tu còn quá hẹp lòng, tu rồi thì phải rộng trong tánh tình. Chưa tu cư xử bất kỳ minh, tu rồi thì phải công ở bình ở nghi ăn. Chưa tu phạm lỗi thường hằng, tu rồi thì phải hiền năng vuông tròn. Chưa tu đắng tợ bọn hòn, tu rồi thì phải ngọt ngon như đường. Chưa tu cậy thế hùng cường, tu rồi thì phải biết đường khiêm mi cung. Chưa tu như nọc răng hung, tu rồi như nước miếng rồng trên mây. Chưa tu nghiệp ác thường gây, tu rồi thì phải chưa đầy thiện nhân. Chưa tu lời phải bất cần, tu rồi lẽ chánh vui mừng để nghe. Chưa tu còn tánh khắc khi khe, tu rồi lòng phải đổi ra dễ dàng. Chưa tu thường tánh hoang mang, tu rồi lòng phải vững vàng luôn luôn. Chưa tu giữ tờ cầu cuồng, tu rồi thì phải hiện dương kỳ lân. Chưa tu chỉ nghĩ riêng thân, tu rồi phải nghĩ đến dân khắp cùng. Chưa tu như cá trong thùng, tu rồi như thể chim hồng bay cao. Chưa tu như mặt nước khi sao, tu rồi như tiết bò vào hồ châu. Chưa tu còn loạn trong đầu, tu rồi trí não như bầu trời thanh. Chưa tu mười giữ một lành, tu rồi giữ phải đổi thành hiền lương. Chưa tu hồi tợ cá ương, tu rồi như thể quang hường thơm mi tho. Chưa tu tánh nết trí quanh co, tu rồi lòng già phải cho thằng bằng.
chưa tu bà nói bà ăn, tu rồi thì phải nắp ngăn nói làm. Chưa tu mỗi việc kỳ mỗi tham, tu rồi thì chẳng còn ham sự đời. Chưa tu thì lấy nặng lời, tu rồi thì phải giúp ba người nhẹ lo. Chưa tu thì đóng cửa kho, tu rồi phải bố thí cho kẻ nghèo. Chưa tu việc quấy còn đeo, tu rồi việc phải làm theo quá mỗi ngày. Chưa tu khinh nghĩa trọng tài, tu rồi trọng nghĩa không ai trọng tiền. Chưa tu chưa rõ tục tiên, tu rồi phải biết đâu thiền đâu không. Chưa tu còn ở hai lòng, tu rồi thì phải thủy chung một tình. Chưa tu hung dữ như tinh, tu rồi như Phật hiền lành hơn ý ai. Chưa tu lời hẹn còn sai, tu rồi việc hứa với ai giữ tròn. Chưa tu việc phước không bòn, tu rồi phước chẳng để mòn cứ thêm. Chưa tu lòng chẳng hề êm, tu rồi tâm trí ngày đêm tịnh bình. Chưa tu đức hạnh không dình, tu rồi phải giữ tâm tình đoan trang. Chưa tu còn thói dọc ngang, tu rồi giữ cách ở ăn kính nhường. Chưa tu rối việc can thường, tu rồi sắp đặt ngư gia đường quy mô. Chưa tu ăn nói hồ đồ, tu rồi lời lẽ phải cho đàng hoàng. Chưa tu khói lạnh trên ni bàn, tu rồi thì phải đèn nhang cho thường. Chưa tu phải lạc tổ đường, tu rồi việc mẹ cha nghĩ thường chăm nom. Chưa tu con cháu không dòm, tu rồi phải dạy tử tôn hiền lành. Chưa tu danh lợi còn tranh, tu rồi coi việc lợi danh như thường. Chưa tu còn tử đố tường, tu rồi thì phải một đường tây quy. Chưa tu còn thói vô nghì, tu rồi đã thọ ăn chi phải đền. Chưa tu tánh nhận hay quên, tu rồi việc đáng nhìn liền nhớ ngay. Chưa tu vật dục dễ sai, tu rồi thì hiểu khó lai chuyện lòng.
chưa tu thấy nặng như đồng, tu rồi thấy nhẹ lông hồng còn nghĩ thua. Chưa tu còn tâm a vua, tu rồi thì chẳng nín lùa một ai. Chưa tu như kẻ tù đài, tu rồi như kẻ đứng ở ngoài tự do. Chưa tu sanh tử không lo, tu rồi sanh tử không cho người đâm chồi. Chưa tu biển khổ còn trôi, tu rồi thì phải lên ngồi toàn sen. Chưa tu nhiều sự ô quen, tu rồi các việc hư hèn bỏ nghi đi. Chưa tu kiến nghĩa bất di, tu rồi thấy kẻ lâm nguy giúp ma liền. Chưa tu lo việc sớm ma rèn, tu rồi thì nhớ kết liên xa gần. Chưa tu chỉ nghĩ riêng thân, tu rồi phải biết nhắc cân đến người. Chưa tu ai quấy thì cười, tu rồi chỉ dạy cho người chẳng nghi khinh. Chưa tu gắt gỏng tánh tình, tu rồi thì phải lòng mình mở nghi ra. Chưa tu còn mong việc ngữ tà, tu rồi phải được bình hòa trong ý tâm. Chưa tu còn phạm mi tà dâm, tu rồi thì chẳng để lắm ma dục tình. Chưa tu ma quỷ còn tính, tu rồi chỉ một lỗ trình Phật kỳ gia. Chưa tu không niệm gì ở đà, tu rồi thì phải thường là nam mi mô. Chưa tu còn tưởng mơ nghĩ hồ, tu rồi mỗi niệm phải cho ngữ rõ ràng. Chưa tu ngờ việc Tây Phan, tu rồi bí ngạn mong sang mỗi ngày. Chưa tu còn bận trần ai, tu rồi phải gỡ rắm tay việc đời. Chưa tu đạo đức còn lơi, tu rồi đạo đức lo mới ngữ lo chiều. Chưa tu đầy tánh ngạo kêu, tu rồi chỉ biết thương yêu một tình. Chưa tu chỉ biết cho mình, tu rồi phải biết nhân sinh khắp cùng. Chưa tu cậy lấy sức khí hùng, tu rồi không lấy binh nhung làm cường. Chưa tu ăn nói không nhường, tu rồi thì phải hiền lương ngôn từ. Chưa tu mộng tưởng hồ tư, tu rồi lấy nghĩa chân như làm nền. Chưa tu ăn nghĩa hay quên, tu rồi ăn nghĩa đáp đền vẹn thân.
còn tánh ngã nhân. Tu rồi nhân ngã biệt phân không còn, chưa tu còn nói dở ngon. Tu rồi chỉ dùng nó ăn ý lòng để tu, chưa tu ai đụng mà là thù. Tu rồi phải bỏ chấp câu trong lòng, chưa tu phải quay không thông. Tu rồi việc quấy dài không phải rành, chưa tu chưa biết trượt thanh. Tu rồi thì phải hiểu rành tục tiên, chưa tu siêu dẻo như ghiền. Tu rồi thì phải hết điên đau lòng, chưa tu bị vật ký làm ngông. Tu rồi còn để mê ở lòng sao nên. Chưa tu chưa biết đường lên, tu rồi phải ráng vượt trên lối phàm. Chưa tu đời đạo lam nham, tu rồi đời đạo phải kham mưa mỏi bề. Chưa tu chưa biết giác cái mê, tu rồi mê giác nhất cứ tài phải thông. Chưa tu để tối trong lòng, tu rồi phải bật đèn hồng tại tim. Chưa tu bát nhã chưa tìm, tu rồi đại đạo phải xem mới cho tường. Chưa tu như thể mù sương, tu rồi như ánh thái dương chiếu vào. Chưa tu chưa rõ vàng thao, tu rồi phải biết đường nào siêu thắng. Chưa tu để lạc thì bột mi căng, tu rồi bến cũ phải băng trở về. Chưa tu thần trí liệt tê, tu rồi thần trí kình nghê quật cường. Chưa tu còn để quan ương, tu rồi cực lực mở đường quan nghi minh. Chưa tu ma quỷ còn khinh, tu rồi làm các yêu tinh gục đầu. Chưa tu giải thoát không cầu, tu rồi giải thoát là đầu ý mong. Chưa tu tạp niệm trong lòng, tu rồi thì phải dùng thông tinh thần. Chưa tu nhắm mắt đưa chân, tu rồi thì phải định phân mới làm. Chưa tu trăm việc đều phàm, tu rồi trăm việc đổi làm thành nhân. Chưa tu tâm trí dễ khờn, tu rồi tâm trí kéo sơn ý một màu. Chưa tu không xét trước khi sao, tu rồi sao trước đóng rào kỳ can. Chưa tu đủ thứ tham gian, tu rồi
rồi thì chẳng còn mang lợi danh. Chưa tu chưa biết tử sanh, tu rồi sanh tử cố tình vượt kỳ qua. Chưa tu không sợ ai hà, tu rồi sợ nó hơn là dịch ôm. Chưa tu thì lắm tự tôn, tu rồi thì chẳng khoe khôn một lời. Chưa tu không sợ lực ý trời, tu rồi nhân quả chẳng hồi nào quên. Chưa tu làm kẻ khóc quy rên, tu rồi chẳng để ai nên nữa nỗi sầu. Chưa tu tình nghĩa không sâu, tu rồi tình nghĩa một ý bầu trời cao. Chưa tu còn ý gạt nhau, tu rồi chẳng một chút nào và nghi tâm. Chưa tu còn để người lầm, tu rồi nghe kẻ mê tầm giúp ngay. Chưa tu còn nói đắng cay, tu rồi lời lẽ thắng ngay ngọt ngào. Chưa tu còn nói hỗn hào, tu rồi mở miệng đầy màu lệ nghi. Chưa tu còn việc ký gian phi, tu rồi chẳng một hành vi dạy tà. Chưa tu xài phí xa hoa, tu rồi tiết kiệm để mà cho nghi dân. Chưa tu còn tánh hận sân, tu rồi chẳng muốn quan hờn một quỳ ai. Chưa tu chưa biết tội đài, tu rồi thấy kiếp trần ai ngứa là tù. Chưa tu chưa biết mình mù, tu rồi mới biết mong sầu là nghĩ đây. Chưa tu thấy đất trời quay, tu rồi mới biết mình sai thấy lầm. Chưa tu tưởng Phật xa xăm, tu rồi thấy Phật tại tâm má của mình. Chưa tu thiếu tâm kiên trinh, tu rồi mới thấy lòng mình dẻo dai. Chưa tu chưa biết mình sai, tu rồi mới thấy xưa nay mình lầm. Chưa tu chưa thấy quyền thâm, tu rồi mới rõ thiền lâm mưa diệu màu. Chưa tu như cả mắt ký câu, tu rồi như thể rừng sâu cộp về. Chưa tu chân lý bỏ bê, tu rồi chân lý là quê hơn mình. Chưa tu lực kỳ đạo không dình, tu rồi lực đạo khắc in nữ trong lòng.
chưa tu còn tướng bao đồng. Tu rồi thống nhất cõi lòng một nơi, chưa tu mê mẩn trần đời. Tu rồi cõi tục lòng rời sạch đi không, chưa tu phí sắc phí công. Tu rồi mượn kiếp trần hồng đi lên, chưa tu ngày tháng bỏ quên. Tu rồi ngày tháng nhớ nên nữa lo lường, chưa tu bóng ác xem thường. Tu rồi thấy nó biết lường xấu căn, chưa tu tánh xấu không dằn. Tu rồi ý quấy biết ngăn biết chừa, chưa tu còn nói thiếu thừa. Tu rồi nhất định phải chừa xàm ngôn, chưa tu còn tánh đi bôn chôn. Tu rồi thì phải hành ngôn mới dung hòa, chưa tu còn lộn Phật ký ma. Tu rồi minh diệt chánh ở tà không ở sai, chưa tu chẳng sợ diêm ở đài. Tu rồi ngán diệt đầu thai vô cùng, chưa tu có đạo không dùng. Tu rồi lấy đạo để cung cho đời, chưa tu lo việc lỗ lời. Tu rồi lo việc đổ người trầm mà thân, chưa tu việc tội càng tăng. Tu rồi việc phước phải năng lo làm, chưa tu danh lợi còn tham. Tu rồi chỉ một lòng ham má Bồ Đề, chưa tu đợi dễ làm mê. Tu rồi chẳng để ai bê dỗ lòng, chưa tu Phật lộ chưa thông. Tu rồi giác ngàn trong lòng bàn tay, chưa tu tâm địa không cài. Tu rồi tâm địa tháng ngày bốn gieo, chưa tu ruộng phước leo heo. Tu rồi ruộng phước dồi dào trái bông, chưa tu khổ héo ở trong lòng. Tu rồi tư tình từ trong chi ngoài, chưa tu chim thiểu cành bay. Tu rồi rồng được thêm mây phủ vào, chưa tu cao thấp má nghèo giàu. Tu rồi bình đẳng với nhau một niềm, chưa tu còn chịu ngồi im. Tu rồi nam bắc kiếm tìm chúng sanh, chưa tu quên kiếp mong mạnh. Tu rồi thấy kiếp phù sanh nó vô thường,
chưa tu gây việc chiến trường, tu rồi không ngất chủ trương hòa bình. Chưa tu còn muốn y sát y sinh, tu rồi bỏ hết tánh tình hại nhân. Chưa tu còn kể công ơn, tu rồi cứu giúp không cần đền chi. Chưa tu việc phải bỏ đi, tu rồi việc phải nhớ ghi để làm. Chưa tu nghe đạo không ham, tu rồi nghe đạo như sam mưa không rời. Chưa tu lo việc ăn chơi, tu rồi lo việc đổi đời tốt vì ra. Chưa tu chỉ biết khi nôm na, tu rồi thì phải hiểu ra thật nhiều. Chưa tu trí huệ mòn tiêu, tu rồi trí huệ phải siêu hơn người. Chưa tu không biết khi hậu người, tu rồi biết thẹn khi người mình sai. Chưa tu còn phó rồi mai, tu rồi qua phước tự tay mình cầm. Chưa tu để mất đạo tâm, tu rồi tìm cách gieo mầm từ bi. Chưa tu khổ chung y lờ đi, tu rồi thấy khổ chung thì đồng tâm. Chưa tu thấy của muốn y xâm, tu rồi thấy của bó nằm cùng ngơ. Chưa tu để nước nguy cơ, tu rồi lo gỡ mối tơ dân tình. Chưa tu sợ khổ cho nghi mình, tu rồi sẵn già hy sinh nữa cho đời. Chưa tu dân y để lời, tu rồi dân y khắp nơi buộc vào. Chưa tu còn xé sâu nhau, tu rồi tránh việc còn ngao tranh giành. Chưa tu bỏ việc nhân sanh, tu rồi dân chúng rách đi lành biết cả lo. Chưa tu lo một mình no, tu rồi lo mọi người cho ấm lòng. Chưa tu bỏ phế ruộng đồng, tu rồi dục thúc người trồng lúa khoai. Chưa tu cảnh sống biệt sai, tu rồi cảnh đi sống muốn ai cùng bằng. Chưa tu còn muốn riêng ăn, tu rồi hột muối cùng còn chia nghi đôi. Chưa tu xã hội bỏ trôi, tu rồi xã hội tài bồi phồn vinh. Chưa tu tướng đạo làm thinh, tu rồi mới biết đạo hành đồng luôn.
chưa tu cho đạo mê cuồng, tu rồi biết đạo tình tồn dường nghi bao. Chưa tu biết kỳ một đồng bào, tu rồi biết đến năm châu nhân loài. Chưa tu tưởng một mình tài, tu rồi biết kẻ cũng hay như mình. Chưa tu thấy yếu không binh, tu rồi thấy yếu đông tình chở che. Chưa tu lấy mạnh hâm he, tu rồi lấy mạnh ra che chở người. Chưa tu diệt nghĩa còn lời, tu rồi diệt nghĩa không rời lòng mà lo. Chưa tu thấy đạo không to, tu rồi thấy đạo lớn đó không cùng. Chưa tu mình lỗi tự dung, tu rồi mình lỗi tự trần trị ngay. Chưa tu phản tình ít tri sai, tu rồi phản tình mỗi ngày không quên. Chưa tu ít xét hư nên, tu rồi tội phước đặt trên tâm lòng. Chưa tu còn giả bưởi bồng, tu rồi sống chết một lòng sắc kỳ đinh. Chưa tu ít đọc kệ kinh, tu rồi kinh kệ cố tình xem luôn. Chưa tu uống nước khi quên nguồn, tu rồi ăn trái nhớ ơn người trồng. Chưa tu tự ái đầy lòng, tu rồi lấy lẽ chăm công làm đầu. Chưa tu hai tâm đi buồn rầu, tu rồi thường tập lúc khi nào cùng vui. Chưa tu như lửa còn vui, tu rồi như nước ngọt bùi trong tâm. Chưa tu tức giận dễ lắm, tu rồi tức giận khó chăm đốt lòng. Chưa tu ít tâm nữa cần phòng, tu rồi dè dặt trong lòng nhớ luôn. Chưa tu như cập sổ chuồng, tu rồi lấy trí làm cương ngựa lòng. Chưa tu ít giữ gia phong, tu rồi chẳng để lỗi trong lưng thường. Chưa tu ít biết kính nhường, tu rồi lễ phép luôn luôn giữ gìn. Chưa tu còn thiếu tự tin, tu rồi biết cứ lấy sức kỳ mình làm mẹ nên. Chưa tu nhân đạo còn quên, tu rồi nhân đạo lo nghĩ đền đáp mà xong. Chưa tu không sửa trao lòng,
lòng tu rồi lo đêm tu trong tánh tình. Chưa tu hèn yếu qua lòng mình, tu rồi cứng cỏi trước cơ tình cảnh nguy. Chưa tu còn sợ hàng gì, tu rồi chỉ sợ đạo nghì vợ nghi gian. Chưa tu thấy khó thì than, tu rồi thấy khó cố tràn lướt kỳ qua. Chưa tu lo hẹp trong ở nhà, tu rồi biết nghĩ rộng xa đến ngoài. Chưa tu ít giúp đi đỡ ai, tu rồi thì chẳng ở tay giúp mà dùm. Chưa tu nở thấy lùm tâm, tu rồi lo gỡ cho xong mơ nghiệp đời. Chưa tu còn thích đi ăn chơi, tu rồi chỉ muốn cứu đời trầm mà luân. Chưa tu quyến liếng hồng trần, tu rồi cõi thế khi cần bỏ mi ngay. Chưa tu chỉ biết đời nay, tu rồi biết đến lâu dài đời sau. Chưa tu không thấy trần lao, tu rồi thấy rõ chim bao cảnh phàm. Chưa tu riêng lợi thì ham, tu rồi riêng lợi không mơ làm chi vui. Chưa tu đạo chẳng biết mùi, tu rồi mùi đạo vô hồi thơm mi tho. Chưa tu không biết đường dò, tu rồi thấy cậy kinh cho bên bờ. Chưa tu kinh nghĩa còn mờ, tu rồi kinh nghĩa hiểu ra tinh tường. Chưa tu dễ bước lạc đường, tu rồi dạo khắp mười phương không lầm. Chưa tu cảnh sống mi mê tâm, tu rồi sống cảnh giác thâm mà hữu tình. Chưa tu chưa thấy Phật kỳ linh, tu rồi mới thấy Phật minh nó vô cùng. Chưa tu hành thiện ngại ngùng, tu rồi hành thiện vô cùng nhiệt tâm. Chưa tu giống Phật khi không ngâm, tu rồi giống Phật cố làm cho nghi lên. Chưa tu hiểu đạo còn quên, tu rồi hiểu đạo ngày đêm nhớ hoài. Chưa tu chưa thấy lạc loài, tu rồi thấy rõ kiếp bơ đài lẻ mi lôi. Chưa tu đời khổ ít trí soi, tu rồi thấy khổ mỗi người chịu riêng. Chưa tu tạo khổ lưu liên, tu rồi biết đoạn nghiệp duyên sau này.
chưa tu gây nợ không hay, tu rồi nợ thế chưa gây biết rồi. Chưa tu giống y ác khi đâm ma chồi, tu rồi giống y ác lần hồi tiêu đi. Chưa tu ác khí phù di, tu rồi ác khi khí tẩu phi không còn. Chưa tu tội lớn phước kỳ mòn, tu rồi phước lớn tội thân nhỏ lần. Chưa tu như vật thiêu thân, tu rồi như phụng chính tầng mây cao. Chưa tu thượng rước quả vào, tu rồi thì biết đón rào nạn tai. Chưa tu sống đọa chết chi đài, tu rồi sống ở tháp kỳ hoài về ngôi. Chưa tu bị nghiệp cuốn lôi, tu rồi nghiệp chẳng còn nơi bám vào. Chưa tu vào khổ ra đau, tu rồi đau khổ ra ngứa vào sạch đi không. Chưa tu không chủ được lòng, tu rồi tự chủ ở trong tâm hồn. Chưa tu thần trí ám ý hôn, tu rồi thì phải trí thần quang y minh. Chưa tu còn nhẹ lòng tin, tu rồi bình tĩnh phân minh rõ ràng. Chưa tu mây dòng chưa tan, tu rồi phải lột sạch ý màng vô minh. Chưa tu chưa thấy lòng mình, tu rồi thấy rõ dáng ý hình của nghi tâm. Chưa tu bốn uy vách còn nằm, tu rồi bốn uy vách nhảy phăng ra ngay ngoài. Chưa tu về loạn mắt ký tay, tu rồi hai mắt khó lai ngứa chuyện lòng. Chưa tu như thể bướm ong, tu rồi như thể gió giông ở trên cành. Chưa tu vật cảm tình sanh, tu rồi vật cảm trí minh chánh tà. Chưa tu Phật kỳ văn trong nhà, tu rồi Phật chẳng đi xa ngày nào. Chưa tu vật kỳ dục quy khác kỳ cao, tu rồi vật dục không nao núng lòng. Chưa tu như trứng bỏ không, tu rồi như trứng nằm trong mưa mẹ gà. Chưa tu người qua ra ma, tu rồi người đổi thành ra nghi Phật ngữ thần. Chưa tu xác tục ma hồn trần, tu rồi xác tục hồn thần Phật kỳ tiên. Chưa tu bị khóa còn xiềng,
tu rồi mở khóa con thuyền chở đi. Chưa tu cái buộc cái trì, tu rồi lòng chẳng sự chi buộc ràng. Chưa tu hành động quan mang, tu rồi hành động có đàng lối đi. Chưa tu hoàn cảnh chỉ quy, tu rồi hoàn cảnh khó gì chuyện mình. Chưa tu vì nặng phàm tình, tu rồi thấy kiếp phù sinh nữa ra gì. Chưa tu vì quá mê si, tu rồi thấy chẳng vật chi bằng lòng. Chưa tu vì mến nữa bạc đồng, tu rồi thấy bạc nó không cứu mình. Chưa tu chỉ biết hữu tình, tu rồi biết đến vô sinh nữa cõi ngoài. Chưa tu chờ chết tri quỷ lai, tu rồi chờ mãn kiếp ở đài Phật kỳ quy. Chưa tu nguồn cội quên đi, tu rồi nguồn cội biết tri lối về. Chưa tu lạc giang đường mê, tu rồi thấy rõ kiến quê khứ hồi. Chưa tu như cá mê mồi, tu rồi như thể trăng trôi ở trên dòng. Chưa tu đời chẳng hề xong, tu rồi đời chẳng đèo bồng sự chi. Chưa tu đành chịu rã thi, tu rồi thi rã những kỳ thật kỳ không. Chưa tu thật tướng có trong, tu rồi thật tướng nhìn thông tận nguồn. Chưa tu khi chết rối cuồng, tu rồi khi chết tình tuồn như không. Chưa tu chết chẳng thỏa lòng, tu rồi chết được yên trong tâm hồn. Chưa tu chịu mãi dòng ma tồn, tu rồi ra được ngoài dòng tử sanh. Chưa tu chưa khỏi ngứa sầu thành, tu rồi vĩnh cửu nương mình lạc kỳ ban. Chưa tu hết hiệp rồi tan, tu rồi tan hiệp thế gian không còn. Chưa tu huệ mạng lần mòn, tu rồi huệ mạng vuông tròn hiện nguy khai. Chưa tu nợ khổ kéo dài, tu rồi nợ khổ một ngày ngắn đi. Chưa tu đọa kiếp ma trường kỳ, tu rồi kiếp đọa mang đi không còn. Chưa tu tông tổ heo dân, tu rồi tông tổ cũng đồng siêu thân. Chưa
sầu tăng. Tu rồi lễ thế như đăng đốt truyền, chưa tu chẳng tự độ yên. Tu rồi sẽ được thừa duyên cứu người, chưa tu thân ra hồn rời. Tu rồi thân ra hồn ngồi toàn nghĩ sen, chưa tu thân chiếu tối đen. Tu rồi thân chiếu hơn đèn sáng trưng, chưa tu ma quỷ còn gần. Tu rồi ma quỷ quấn thần chạy xa, chưa tu xa Phật gần ma. Tu rồi gần Phật sang nghĩ tà ma nghĩ đi, chưa tu chưa rõ quyền gì. Tu rồi diệu pháp mâu ni thấm nhuần, chưa tu tai mắt như dừng. Tu rồi thông việc chưa nghĩ từng được kỳ thông, chưa tu còn tiêu ti lòng. Tu rồi mở chi đại đồng từ bi, chưa tu kinh kệ bất kỳ tri. Tu rồi kinh kệ khắc ghi trong lòng, chưa tu nay bưởi mai bồng. Tu rồi như thể ba tòng luôn nghĩ sanh, chưa tu không thiết sự lành. Tu rồi sự thiện chặt dình trong tâm, chưa tu giống thiện chưa ngâm. Tu rồi giống thiện nảy mầm lớn lên, chưa tu việc Phật thường quên. Tu rồi việc Phật luôn bên đây lòng, chưa tu quên kiếp trần hồng. Tu rồi nhớ kiếp tạm không ở đâu bền, chưa tu sanh tử bỏ quên. Tu rồi sanh tử là tên đứng ở đầu, chưa tu bị ngạn rút quý cầu. Tu rồi bị ngạn cố bâu cho gần, chưa tu chỉ biết khi giả thân. Tu rồi lấy giả độ chân đời mình, chưa tu tưởng Phật khi xa nghìn. Tu rồi thấy Phật với mình không mê xa, chưa tu tự độ chưa qua. Tu rồi tự độ độ tha đầy lòng, chưa tu ma Phật không thông. Tu rồi ma Phật được trong thấy rành, chưa tu không thấy khổ sanh. Tu rồi sanh khổ thấy rành từng ly, chưa tu chưa thấy mê si. Tu rồi thấy rõ những gì vô minh, chưa tu quên mở tâm linh. Tu rồi lo mở tâm mình
không ý quên.